Xin chào các bạn. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn thêm một món, đó là vịt nấu chao. Khi nhắc đến các món ăn với chao thì không thể nào bỏ qua món vịt nấu chao. Đây là món ăn dễ làm mà lại ngon miệng, được rất nhiều người miền Tây yêu thích. Món này là lựa chọn tuyệt vời trong mỗi dịp sum họp gia đình và bạn bè. Nồi vịt nấu chao thơm ngon, sôi sùng sục, thịt vịt ngọt mềm cùng nước dùng đậm đà thơm lừng mùi chao, chấm cùng với nước chấm chao béo béo cay cay vô cùng kích thích vị giác. Để làm được món vịt nấu chao ngon thì khâu chế biến vịt là rất quan trọng. Sơ chế không kỹ, vịt sẽ có mùi hôi, ăn sẽ không còn ngon miệng. Vậy cách chế biến món vịt nấu chao như thế nào? Thì nào, mời các bạn hãy cùng mình vào bếp để cùng nhau thực hiện món vịt nấu chao này nhé. Mình có chuẩn bị nửa con vịt làm sẵn nặng 1 kg. Các bạn chọn vịt có màu vàng nhạt, đều màu, ấn vào có cảm giác đàn hồi và săn chắc. Nếu nhà các bạn đông người và có thời gian, các bạn nên chọn mua vịt còn sống rồi về nhà mình làm. Còn ở đây mình chỉ dùng nửa con, với lại không có thời gian nên mình mua vịt làm sẵn cho nó tiện. 500g khoai môn. Mình chọn những cái củ có dáng tròn, dài, có kích thước vừa phải, thì khi chín khoai sẽ dẻo, có vị ngọt và bùi. Khoảng 10 củ hành tím, ớt trái, 5 tép tỏi, 1 củ hành tây nhỏ, 1 nhánh gừng, sả cọng, 1 keo chao nhỏ, bông bí, rau muống. Các bạn có thể chọn thêm nhiều loại rau khác tùy vào sở thích của mình. Thịt vịt sau khi mua về mình đã rửa qua với nước lạnh. Cho vào đây 1 muỗng canh muối, gừng đập dập và nửa chén rượu. Mình cho thêm rượu và gừng đập dập vào để rửa cùng với vịt, sẽ giúp cho vịt giảm bớt cái mùi hôi. Các bạn có thể thay thế bằng chanh và giấm cũng được. Mình xoa bóp cho miếng thịt vịt thấm đều nước rượu gừng, rồi dùng những cái miếng gừng đập dập này chà đều lên miếng vịt. Sau đó mình để mình ngâm trong khoảng 15 phút. Các bạn sơ chế kỹ như vậy thì miếng thịt vịt của mình khi ăn nó không có bị hôi. Khi đã đủ 15 phút rồi thì các bạn sẽ rửa thịt vịt lại với nước lạnh và mình để cho ráo nước. Mình chặt thịt vịt thành những cái miếng vừa ăn. Các bạn nhớ là mình chặt hơi to, đừng có nhỏ quá, vì khi mình nấu xong miếng thịt vịt của mình nó còn teo lại nữa. Mình nêm vào đây 2 muỗng cà phê hạt nêm, nửa muỗng cà phê muối và 3 muỗng canh đường. Mình cho thêm vào đây là gừng băm, hành tím băm và tỏi băm. Nếu nhà các bạn không có trẻ nhỏ thì các bạn cho thêm ớt vào nha. Mình cho hết một hũ chao vào. Hũ chao này của mình nặng 170g. Mình chỉ sử dụng phần cái chao và chừa lại phần nước nha. Chao này là chao đậu hũ, các bạn nên sử dụng chao môn, thì khi nấu xong món ăn sẽ béo và ngon hơn. Mình nghe người ta nói chao càng cũ thì ăn sẽ càng ngon á. Mình dùng muỗng tán nhuyễn cái phần chao này. Các bạn có thể cho ra ngoài cái chén mình tán nhuyễn trước rồi mình mới cho vào thịt để mình ướp. Sau đó mình sẽ trộn đều cái phần thịt này và để ướp trong khoảng 30 phút cho đến 1 tiếng để cho thấm đều gia vị. Trong thời gian chờ ướp thịt vịt, mình sẽ đi chiên khoai môn. Khoai môn sau khi mua về, các bạn gọt vỏ và rửa sạch, sau đó cắt thành những cái miếng vừa ăn. Các bạn cắt hơi to chứ đừng có nhỏ quá. Khi mà chảo dầu nóng lên thì mình cho khoai môn vào để chiên. Mình trở bề miếng khoai để cho miếng khoai được vàng đều. Các bạn không cần chiên cho chín, các bạn chỉ cần chiên cho các bề mặt của miếng khoai vàng đều là mình sẽ vớt ra. Chiên khoai môn trước sẽ giúp cho món vịt nấu chao sau khi nấu xong có mùi thơm, miếng khoai môn vẫn còn nguyên vẹn, không có bị nát. Khi khoai vàng đều các mặt, mình gấp ra và lúc này các bạn mở lửa lớn để cho dầu nó nhả ra bớt. Bắt lên bếp một cái nồi và cho vào đây 3 muỗng canh dầu ăn.
Cho hành tím băm vào. Mình đảo đều. Và cho thêm tỏi băm vào. Các bạn đảo đều cho đến khi phần hành tím và tỏi băm vàng. Mình cho hết phần thịt vịt đã ướp vào trong nồi. Mình dùng đũa đảo đều cho đến khi thịt vịt săn lại. Thịt vịt bây giờ đã bắt đầu săn lại rồi. Mình tiếp tục đảo thêm khoảng 5 phút nữa. Món vịt khi mà mình nấu thì phần da lúc nào nó cũng tiết ra rất là nhiều mỡ. Các bạn thấy cái phần màu vàng dưới đáy nồi chính là phần mỡ vịt đó. Mình cho vào đây 1 lít nước dừa tươi. Cho thêm 1 lít nước lọc vào. Hoặc là các bạn cho đến khi thấy cái phần nước nó xăm xắp với phần thịt là được. Mình dùng đũa đảo đều để cho phần thịt nó ngập trong nước. Chờ cho đến khi nước sôi trở lại thì các bạn canh vớt bọt. Cái phần màu vàng nổi lên trên mặt là phần mỡ vịt tiết ra. Bạn nào mà thích ăn béo thì các bạn có thể để lại. Còn ở đây thì mình sẽ vớt bỏ hết cái phần mỡ vịt này nha. Phần mỡ này rất là nhiều luôn á. Các bạn cứ vớt cho đến khi nào hết thì thôi nha. Mình cho thêm sả cọng vào cho nồi vịt nấu chao được thơm. Rồi mình để lửa nhỏ và nấu trong khoảng 30 phút cho thịt vịt chín. Cái phần nước chao lúc nãy mình chừa lại bây giờ mình cho vào luôn. Lúc này mùi chao thơm lừng rất là hấp dẫn. Mình dùng đũa mình ghim qua miếng thịt vịt. Nếu thấy đũa ghim xuyên qua như thế này là thịt vịt đã chín rồi. Mình cho khoai môn vào. Nấu thêm khoảng 10 phút là mình sẽ tắt bếp. Mình nấu thịt vịt và khoai chỉ vừa chín tới thôi, vì một lúc khi ăn lẩu mình bắt lên bếp, thịt vịt và khoai còn chín nữa. Nếu mình nấu lâu quá nó mềm ăn không có ngon. Lúc này các bạn nêm nếm gia vị lại một lần nữa để cho phù hợp với khẩu vị của gia đình mình nhé. Các bạn có thể cho thêm dầu màu điều vào để cho nồi vịt nấu chao được đẹp mắt hơn. Ở đây mình chưa có chuẩn bị nên mình không có để nha. Cuối cùng là mình cho thêm củ hành tím, hành tây và ớt vào. Rồi mình sẽ tắt bếp. Thế là nồi vịt nấu chao của mình đã hoàn thành rồi đấy. Các bạn chuẩn bị thêm một keo chao để mình làm nước chấm chao nha. Mình cho vào chén 2 muỗng cà phê chao, khoảng 2 viên chao. Cho thêm một ít nước chao khoảng 3 muỗng cà phê, 2 muỗng cà phê đường. Mình tán nhuyễn cái phần chao này. Trộn đều lên. Và cho thêm một ít ớt vào. Mình múc thịt nấu chao này ra một cái nồi lẩu. Khi ăn mình sẽ bắt lên bếp cho nóng. Món này mình nhúng với bông bí, rau muống và ăn kèm cùng với bún. Mình múc một miếng thịt vào chén. Thêm một miếng khoai. Chan một ít nước chao. Gắp thêm một miếng bông bí. Mình mời các bạn cùng thưởng thức với mình nhé. Món vịt nấu chao thơm ngon bắt mắt. Mình gắp một miếng thịt vịt chấm cùng với nước chấm chao. Khi ăn các bạn sẽ cảm nhận được miếng thịt vịt ngọt mềm, thấm gia vị, nước dùng đậm đà, thêm vị bùi bùi của khoai môn, vị chao đặc trưng thơm lừng, vô cùng thơm ngon và hấp dẫn. Món vịt nấu chao này thích hợp dùng vào những ngày trời mưa, thời tiết se lạnh. Cách nấu không quá khó, các bạn hãy thử vào bếp để làm cho người thân và gia đình mình cùng thưởng thức và để lại dưới bình luận để chia sẻ cùng mình nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn ấn đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Goodbye!